Trong cuộc sống, đôi khi chúng ta gặp những chuỗi sự kiện lặp đi lặp lại đến mức khiến chính mình hoang mang. Vì sao tôi cứ gặp những kiểu người giống nhau? Vì sao càng muốn thoát nghèo lại càng gặp rắc rối về tiền bạc? Vì sao càng cô đơn, cuộc sống càng mang đến những mối quan hệ làm mình kiệt sức? Nhiều người gọi đó là số phận, nhưng một góc nhìn khác theo sách luật tâm thức cho rằng tất cả những gì đến với ta đều đang phản chiếu bên trong ta. Và chúng ta sẽ cùng tìm hiểu chủ đề này trong video hôm nay. Bản chất thực sự của luật hấp dẫn. Luật hấp dẫn không phải là nghĩ tích cực để vũ trụ cho mình thứ mình muốn. Bản chất của nó giống như một quy luật cộng hưởng. Những tần số giống nhau sẽ thu hút nhau, còn những tần số không khớp thì tự tách ra. Khi tâm thức một người đang ở trạng thái thiếu thốn, thiếu tiền, thiếu tình cảm, thiếu an toàn, họ sẽ rung động đúng tần số đó. Và vì cái gì giống nhau thì tìm đến nhau, cuộc sống lại đưa đến những con người hoặc sự kiện khiến cảm giác thiếu thốn ấy càng mạnh hơn. Không phải để trừng phạt, mà để cho ta thấy thứ bên trong cần được nhìn lại. Ngược lại, một người cảm thấy đủ đầy từ bên trong, không phải diễn cho vui, lại có xu hướng thu hút những cơ hội, tài chính, mối quan hệ tương ứng với tần số đủ đầy đó. Mấu chốt nằm ở niềm tin cốt lõi, chứ không phải những lời khẳng định bề mặt. Bạn có thể nói, tôi giàu có, tôi hạnh phúc, nhưng nếu sâu bên trong bạn vẫn tin mình không xứng đáng, thì niềm tin cốt lõi mới là thứ hoạt động mạnh nhất. Tâm thức hoạt động như một tấm gương. Luật hấp dẫn không ban cho bạn điều gì, nó khiến bạn gặp trải nghiệm để làm rõ niềm tin bạn đang mang theo. Nếu bạn tin rằng ai rồi cũng rời bỏ mình, cuộc sống sẽ đưa bạn đến những người củng cố niềm tin ấy. Nếu bạn tin rằng mình không giỏi, không đủ tốt, bạn sẽ gặp những hoàn cảnh khiến bạn thấy đúng như vậy. Và khi ta thay đổi niềm tin, tấm gương lập tức thay đổi. Trong sách Luật Tâm Thức có nói một câu khá ấn tượng: những gì xuất hiện trong đời bạn đều là bản đồ của trạng thái bạn đang mang bên trong. Đây cũng là liên quan đến hiệu ứng tần số trong tâm lý học. Khi bạn chú ý đến điều gì, não sẽ tự động lọc ra những thứ cùng tần số với nó. Khi bạn quan tâm đến chữa lành, bạn sẽ thấy nội dung chữa lành ở khắp nơi. Khi bạn lo sợ bị phản bội, bạn lại nhạy bén hơn với những tín hiệu tiêu cực. Thế giới không thay đổi, tần số chú ý của bạn thay đổi. Vòng xoáy tâm thức. Tại sao người càng thiếu lại càng thiếu? Một người cô đơn thường thu hút đúng kiểu người khiến họ cô đơn hơn. Một người sợ bị bỏ rơi lại gặp những người dễ rời bỏ họ nhất. Một người luôn cần được công nhận lại gặp những người làm họ cảm thấy không đủ. Không phải họ xui, mà tần số bên trong đang tự tìm về sự tương đồng. Ở mức sâu hơn, đây là cách tâm thức kéo bạn vào những trải nghiệm cần thiết để bạn nhìn thấy vết thương bên trong mình. Bạn càng chạy trốn vết thương, trải nghiệm càng mạnh hơn. Bạn càng chịu nhìn vào nó, vòng xoáy càng yếu dần. Cho đến khi bạn đủ đầy và tự chủ, bạn sẽ bắt đầu thu hút những người cũng đủ đầy. Luật hấp dẫn lúc đó mới phát huy. Dấu hiệu bạn đang thay đổi tần số. Nhiều người bất ngờ cảm thấy những mối quan hệ thân quen bỗng xa dần. Những người từng hợp giờ lại không hợp nữa. Cảm giác cô đơn tăng lên dù bản thân không có vấn đề gì. Điều này được giải thích rất rõ trong sách. Khi tần số thay đổi, vũ trụ sẽ đẩy những người hợp với tần số cũ ra xa để nhường chỗ cho những trải nghiệm mới. Giai đoạn chuyển giao này khá khó chịu, nhưng nó là bước cần thiết. Nếu bạn kiên định, bạn sẽ thấy những con người mới phù hợp hơn dần xuất hiện. Hành động, mảnh ghép bị bỏ quên của luật hấp dẫn. Luật hấp dẫn không hoạt động nếu bạn chỉ nghĩ mà không làm. Cơ hội đến nhưng bạn phải bước vào. Ý tưởng xuất hiện nhưng bạn phải bắt tay thực hiện. Và kết quả không đến trong vài tuần, có thể là vài năm hoặc nửa đời người. Nhưng một khi bạn giữ được tần số nhất quán, vòng quay của cuộc sống sẽ gom đủ lực để đẩy bạn đến đúng trải nghiệm mà bạn hướng đến. Steve Jobs từng nói, bạn không thể kết nối các điểm khi nhìn về phía trước, chỉ khi nhìn lại bạn mới thấy chúng kết nối như thế nào. Vì vậy bạn cần tin vào điều gì đó, trực giác, số mệnh hay bất cứ điều gì. Luật hấp dẫn không phải là phép màu, nó là mô hình mô tả cách tâm thức bạn kéo trải nghiệm về phía mình. Khi bạn hiểu nó, không phải theo kiểu ngồi nghĩ là sẽ có, mà theo kiểu thay đổi từ bên trong để thay đổi tần số cuộc đời, bạn sẽ thấy mọi điều đến với bạn đều có lý do. Nếu bạn muốn đọc sâu hơn, khám phá chi tiết thêm về niềm tin cốt lõi, tần số tâm thức và cách thay đổi vòng xoáy cuộc đời, bạn có thể tìm sách Luật Tâm Thức mà mình dẫn nguồn trong video. Đây là một quyển sách giải thích luật hấp dẫn bằng góc nhìn khoa học, tâm lý, năng lượng chứ không thần bí hóa. Cảm ơn bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại bạn ở video tiếp theo.